Đấy, Ỉn bơi này. Ỉn với chị Bông bơi nha. Hả? Kệ đó, không sợ. Không, em không chìm đâu con. Lui. Lui. Lui ra, chị lui ra. Con bơi cạnh em thôi. Lui. Đấy, em Ỉn bơi giỏi chưa? Ok, đừng con, em sợ con. Kệ em. Kệ nó. Bơi đây đấy, em bơi này, thấy chưa? Thấy em bơi chưa? Ra bơi đây, chị bơi đây. Em cứ đần đần mặt như thế không biết làm gì rồi. Kệ em. Để chấp đổi cho chị không? Bỏ em ra em không? Chấp đổi cho chị không? Nhanh quá. Đừng làm nước vào mồm em, nó sợ. Tính ra con này, cái loại này mình không thích đâu, mình mới thích cho nó kéo áo phao ấy. Áo phao nó lột ngược mày mình ạ. À. Con này nó có áo phao chứ nó chổng ngược ngay, nó có chổng ngược ngay. Chổng ngược ngay thế nào? Nó nghiêng xong rồi nó chổng ngược, cái lộn phọc của nó. Nó ngã ra kéo áo phao đẹp quá. Nó không ngoài đây nè. À, con đừng. Đúng rồi đó. Yeah, yo. Thăng bằng hơi tốt đấy. Ừ. Kệ em. Lên trên bờ chơi cá người này. Lên bờ đi, lên bờ đi, lên bờ thôi. Lên bờ đi.